Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu chia sẻ món cơm tấm thì hôm nay Diễm làm cái video chả trứng trước. Thì cơm tấm mình ăn chung với chả trứng nè, thịt nướng nè và bì nữa. Thì chả trứng cũng góp phần làm cho cái dĩa cơm tấm của mình nó thơm, nó hấp dẫn, nó đặc biệt hơn. Mình làm chả trứng như thế nào mà nó không có bị khô nè, thiệt là thơm và gia vị vừa ăn. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món chả trứng với Diễm nha. Đầu tiên là về thịt thì Diễm có 2 cái miếng thịt ba rọi này á, mỗi miếng 100g thì 2 miếng là 200g. Diễm thấy mình dùng thịt ba rọi như vậy thì cái chả của mình nó ẩm, nó có độ béo ngon hơn là mình dùng thịt heo xay. Ở đây Diễm có một cái củ hành tây thì mình sẽ cắt ra một phần 50g, mình để lại tí xíu nữa mình ướp vô chả. Còn với phần củ hành tây còn lại đó mình cắt ra thành từng cái miếng nhỏ để mình làm cái nước á, mình luộc cái thịt. Thì Diễm lấy một cái nồi á, Diễm cho vào 500ml nước và 1 muỗng cà phê muối. Bắt cái nồi lên bếp á, cho nước nó sôi ha. Khi nước sôi thì mình sẽ cho thịt vào mình luộc. Thì 2 cái miếng thịt này á, Diễm luộc chính xác 15 phút á, thì Diễm thấy nó chín ngon. Mình luộc ở cái lửa trung bình á, làm sao mình thấy cái nước nó sôi vừa là được. Sau 15 phút á, thì mình kiểm tra á, mình dùng đũa mình xiên vào, mình thấy cái đũa xiên vào rất là dễ dàng và không còn cái nước hồng chảy ra thì thịt của mình đã chín. Thì mình vớt thịt ra để nguội tí xíu nha. Bây giờ mình đi chuẩn bị các cái nguyên liệu khác. Thì ở đây Diễm có 30g bún tàu. Mình cho nước vào mình ngâm á, cái này là nước bình thường nha, không lạnh cũng không nóng, mình ngâm trong vòng 30 phút. Tiếp theo thì Diễm sẽ có 10g nấm mèo, cái này thì nấm mèo nó cắt sẵn ra rồi. Mình cũng cho nước vào mình ngâm và cũng ngâm trong vòng 30 phút hoặc tới khi mà mình thấy cái nấm mèo nó mềm. Để cho cái chả của mình nó thơm ngon hơn thì Diễm sẽ có 20g tôm khô. Lựa tôm khô càng ngon thì cái chả mình nó càng thơm. Tôm khô thì mình ngâm 15 phút trong nước sôi. Thịt đã nguội rồi thì Diễm mang ra Diễm cắt, thì mình cắt thành từng cái sợi nhỏ, không phải thiệt là nhỏ nha, nhưng mà cũng đừng có to quá, tại vì to quá mình cắn trúng cái miếng mỡ thì nó sẽ ngán. Đó, Diễm cắt ra thành từng sợi như vậy, giống như là mình cho vô trong bì vậy đó. Như vậy là vừa ngon. Diễm lấy cái cối xay á, bây giờ Diễm xay tôm khô, mình vớt ra cho nó ráo nước á, và mình cho vào máy mình xay. Thì tùy cái công suất của máy á, thì Diễm thấy á, mình xay vừa tơi ra như vậy là ngon nè. Mình sẽ cho cái tôm khô ra một cái thau ha. Tiếp theo á, thì Diễm có 20g đậu hành trắng, có đậu hành trắng mới thơm nha. Tiếp theo là 50g hành tây hồi nãy mình chừa lại đó. Và mình cho thêm 100g hành tím nha, lượng hành mình cho nhiều sẽ giúp cho cái chả của mình nó không có bị khô và nó thiệt là thơm. Cái này là cái bí quyết của cô bạn người Hoa chia sẻ cho Diễm á. Diễm cảm ơn Nguyên nhiều lắm nghe. Mình cũng đổ ra cái thau chung với tôm khô, phần tôm khô hồi nãy đó, nó xay vừa nhuyễn như vậy là được. Rồi bây giờ mình đi xay tiếp nấm mèo, thì nấm mèo mình vớt ra mình rửa lại cho sạch nha. Và mình cũng xay vừa đủ ha, không quá nhuyễn mà cũng không phải còn thiệt là to. Rồi mình cũng trút ra luôn. Ở đây Diễm có 100g tôm, mình đã lột vỏ, nếu mà mình muốn mình cho thịt cua vào càng ngon nha, thì mình thay bằng 100g thịt cua. Mình cũng cho tôm này vào cái máy và mình xay luôn. Mình xay kiểu là vừa nhấn mà mình thả ra, chứ mình đừng có xay liên tục. Như vậy thì cái tôm của mình nó không có bị quá nát á, giống như mình bằm nó sẽ ngon hơn. Rồi Diễm cũng trút tôm ra luôn. Đó, nhìn kỹ thì tôm Diễm xay như vậy. Bún tàu á, hồi nãy mình ngâm nó mềm rồi thì mình vớt ra cho ráo nước và mình dùng kéo mình cắt ra nhỏ. Thịt heo Diễm cắt rồi, Diễm cũng cho vào luôn. Ở đây Diễm có 8 cái trứng gà thì mỗi trứng á, Diễm cân có vỏ luôn là 64g. Bây giờ á, mình sẽ lấy 2 cái lòng đỏ mình chừa ra để tí xíu nữa mình trang trí lên mặt chả cho nó đẹp á. Đó, mình chừa ra như vậy. Thì bây giờ mình để riêng 2 cái lòng đỏ ra, còn những cái trứng còn lại thì mình đập vô trong cái thau chả của mình luôn. Thì nó gồm 2 cái lòng trắng ha, và 6 cái trứng còn lại. Xong rồi mình đi nêm nếm thì Diễm có 10g đường cát là khoảng 2/3 muỗng canh. 8g bột niêm gà thì là 2 muỗng cà phê. 15g nước mắm là 1 muỗng canh, 1 muỗng canh đầy á. Và 1 muỗng cà phê tiêu, mình cho tiêu nhiều cho nó thơm.
Rồi mình sẽ trộn cái hỗn hợp này lên cho thật là đều nha. Tại vì cái thịt tôm á, nó bị giống như mình xay ra đó, nếu mà mình không có trộn đều thì nó không có hòa đều thì nó không có ngon. Diễm sẽ nướng cái chả này cho nó thơm thì Diễm dùng cái khuôn này, cái đường kính của nó là 20 cm. Mình cắt một cái tờ giấy nướng bánh đó, mình lót ở dưới, tại vì cái khuôn này của Diễm nó bị dính á. Mình lót cho dễ lấy ra. Bây giờ mình đi làm nóng khuôn thì mình lấy tờ giấy ra tí xíu nữa mình cho vào sau. Thì đặt cái dĩ nướng ở đảnh giữa của cái lò nướng, chút nướng cũng vậy luôn. Mình sẽ làm nóng lò nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F trong vòng 15 phút nha. Nếu mà cái lò mình nóng nhanh á, thì mình làm 10 phút cũng được, còn Diễm làm 15 phút cho chắc ăn. Sau 15 phút á, mình bắt một cái chảo nhỏ lên bếp, mình cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo là một tép tỏi để mình khử cho cái mùi dầu nó không có bị hôi, tại thường mà dầu nóng quá đó nó sẽ có cái mùi không có thơm. Mình sẽ nấu cho cái dầu này nó sôi, và khi mình thấy cái tép tỏi này nó vàng á, thì mình vớt cái tép tỏi ra và mình lấy liền cái khuôn mình đã làm nóng trong lò nướng á, ra. Mình để cái tờ giấy nướng bánh mình lót ở dưới và mình chế cái phần dầu mình đã làm nóng vào. Sau đó mình cho liền cái phần chả vào, thì cho vào mình sẽ thấy nó xèo lên, nó rất là thơm ha. Như vậy giúp cho cái chả mình nó vừa thơm và nó không có bị dính trong cái khuôn nữa. Mình dàn cái mặt chả ra cho đều và mình cho vào lò nướng. Mình nướng thì mình cũng để ở đảnh giữa của lò. Mình hạ nhiệt độ xuống còn 160 độ C, 320 độ F. Mình nướng chả ở nhiệt độ này trong vòng khoảng 40 phút. Lúc mà mình thấy bắt đầu cái mặt chả nó phồng lên á, nhưng mà nó thiệt sự lúc đó nó cũng chưa có chín hẳn ha. Thì Diễm thấy Diễm nướng chính xác là 40 phút ở cái nhiệt độ này thì Diễm lấy ra, Diễm mới cho 2 cái lòng đỏ lên trên. Lấy ra mình cẩn thận ha, và mình khuấy cho tan 2 cái lòng đỏ mình đã để dành lại á, rồi mình rải đều lên trên cái mặt của chả. Thì lúc mà mình lấy ra cái thể chả nó sẽ bị xẹp xuống tí xíu, nhưng mà không có sao hết, tí xíu nữa mình nướng lại thì nó sẽ phồng lên lại. Mình cố gắng mình làm cho nhanh tay nha. Sau khi mà mình đã tán đều hết lòng đỏ rồi thì mình cho tiếp tục vô lò nướng, mình nướng cũng ở cái nhiệt độ là 160 độ C luôn. Mình nướng từ 15 tới 20 phút nữa thì cái chả của mình nó chín. Nếu mà mình không có lò nướng mà mình có cái nồi gang á, mình nướng ở trên cái lửa than á, rất là ngon. Chứ Diễm thấy cái chả này mà hấp á, thì nó lại không thơm bằng. Lấy chả ra thì mình dùng dao mình khựi nhẹ xung quanh thành của chả để cho cái chả nó tróc ra đó. Tại vì cái khuôn này của Diễm nó không có chắc chống dính. Mình úp ngược chả lại, thì lúc mà úp ngược lại thì cái tờ giấy á, tờ giấy hồi nãy mình lót á, nó dính vô trong cái khuôn luôn. Vì vậy á, mình không có cần phải gỡ tờ giấy ra, còn nếu mà nó còn dính tờ giấy thì mình gỡ ra nha. Đó, bây giờ Diễm úp lại để mình thấy cái mặt chả ở trên. Thì lúc mà mình vừa lấy ra thì nó sẽ phồng, nhưng mà lấy ra để tí xíu á, thì nó xẹp, nó sẽ bằng cái mặt chả lại. Vì quay phim mình thấy cái thành chả nó hơi vàng, nhưng mà ở ngoài á, thì Diễm thấy nó rất là vừa. Như vậy thì cái chả của mình nó thơm lắm. Để Diễm cắt ra thử. Đó, đây là ở trong nè. Thì cái miếng chả này ăn á, nó không có bị khô nè, nó béo nhờ cái thịt ba rọi đó. Và thêm tôm nữa, tôm khô á, làm cho cái mùi chả nó đặc biệt hơn rất là nhiều. Chả này á, thì mình ăn chung với cơm tấm có chan nước mắm thì rất là vừa ăn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những miếng chả thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.